Saigon. Okay. Barbecue sauce. Dạ, sai xin được big sweet chili sauce. Trên sông Thương tại trạm Cầu Sơn, trạm Tù Lạng Thương, trên sông Trung tại trạm Hữu Lũng ở mức trên bờ ba. Cảnh báo trong thân cường. Ito, goat. Lũ trên sông Goat. Nag-init. tại trạm Goat? Lũ trên sông Thái Bình, Hải Phòng. Para saan daw to? Wala, mga pagmalamig ka, ganyan ka. Aba, parang di lamig ha. Lạng Sơn trong 23 ngày tới. Và cũng cơn lũ tại các vùng trũng thấp ven sông, các khu đô thị thuộc khu vực Bắc Bộ. Nguy cơ sạt lở bờ sông, đê sông và sạt lở đất trên các sườn dốc ở khu vực Chopstick. Bắc Bộ. Lasang kabayo. Goat nga yan eh. Yan, ba't lasang kabayo? Chopstick? Paano natin kakainin to? Yan. Scissor, scissor. Ito pala, scissor. Ito, wait again. Ayan pala. Thông tin nhanh Mời ạ. Naka na. tương tác đa chiều. Sa kanya. Magano ka pa? Hindi siya malamig. Ay, sabihin mo cold. Sabihin mo cold. May yellow naman. Na. Cold. Kung wala, yellow. Scorapia. Trong đó có chính sách như bổ sung các công nghệ chiến lược công nghệ xanh, hỗ trợ thúc đẩy chuyển giao công nghệ vệ sinh, Sarap tạo po. động lực tài Tama, chính, sarap. thể chế pháp lý cho chuyển giao công nghệ. Góp ý về chính sách của nhà nước đối với hoạt động chuyển giao công nghệ, chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế và Tài chính Phan Văn Mãi đề nghị Masunog lang. Ito para sa yung sauce. Diyan lang natin lagay, no? Ito? Ito na, gilid. Mm. Lagay lang, lagay mo. Masarap. Mamaya na pagkakainin natin yung natin. Masarap nga. Doon natin ilalagay yung doon na lang. Masarap nga. Oo nga. Ano, bumbero? Tatagay bumbero? Oh. Masarap nga to. Tama yung sinabi ni Kuya. Sarap. Hmm. Sửa cái luật này để thúc đẩy nội sinh và thương mại hóa cao hơn bằng cách giao quyền sở hữu Magugulay ka? kết quả nghiên cứu cho tổ chức cá nhân. Kumakain talaga sila, ang daming gulay, no? Oo. Hinuhugasan nga lang ata yan eh. Tira-tira na. Yung lang, paano ito sa sausaw? Puro, lalagyan ng ano, barbecue. Nghiên cứu rồi để trong ngăn tủ. Cái điều này thì À, nó scoop đập hỗ ra trợ rồi. cho khởi nghiệp, góp phần nâng cao năng suất lao động và kinh tế số. Giải trình làm rõ một số nội dung của dự án luật, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Nguyễn Mạnh Hùng nêu rõ. Cái đầu tiên là chúng ta cần làm ba bước chuyển giao công nghệ từ ứng dụng để làm chủ rồi những phát triển để có các cái chính sách phù hợp. Thì này chúng ta quy định rồi Bakit yelo na? thì được cái chi phí được khấu trừ thuế 100%. Mức 2 điều hòa tức là hiệu lực công nghệ của cải tiến công nghệ cho phép khấu trừ đến 150%. Mức 3 là mức sáng tạo thì nó giống như là cái phát triển để cho đến thì cái là 200% khấu trừ thuế như tại luật khoa học công nghệ của Việt Nam. No, cold, cold. Cold. Ba người người chuyển giao người nhận Cold, chuyển giao cold, no? các nghiệp vụ. Trước đó, sáng nay cho ý kiến đối với dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều về luật giá, đồng tình với quy định giao cho các xã thực hiện việc ổn định nguồn giá. Sau Ủy ban Quốc hội đề xuất triển khai bình ổn giá tại chính quyền cấp xã, cần được xem xét bảo đảm tính khả thi về nguồn lực, nhân lực, phạm vi áp dụng để thực hiện có hiệu quả. Cũng trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thống kê về việc xử lý thiếu nợ tiền thuê đất của các đơn vị sự nghiệp công lập. Sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn tổ chức hội nghị tổng kết các hoạt động kỷ niệm 80 năm cách mạng tháng 8 thành công và quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Tới dự có Thường trực Ban Bí thư Trần Cẩm Tú, Trưởng ban chỉ đạo Trung ương, Trưởng ban tuyên giáo và dân vận Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó Trưởng ban Ah, mabilis sa sila mamig. Tôi thành ủy Hà Nội Vũ Thị Minh Hoài, Phó Trưởng ban và Phó Thủ tướng Phạm Văn Trị, Phó Trưởng ban chỉ đạo. Học viện Bình Thường Kami na. Báo cáo của ban tuyên giáo và dân vận Trung ương nêu rõ các hoạt động kỷ niệm Lalagay mo na naman dyan eh. Pag yan nadulok. Alam naman ito. Kami na. Nice. Yeah, okay. Very nice. Ayos na yan. Triển lãm quốc gia Kilo. Mapota nga. có thể gặp mặt tri ân các đồng chí lão thành cách mạng.
Các hoạt động kỷ niệm đã góp phần lan tỏa thông điệp sâu sắc và về khát vọng Mga kabayo? tự do, hòa bình, Di masarap yung kabayo. và đại tế. Và kính chúc đồng bào Iwan mo ano? trên khắp cả nước những xúc động và tự hào to Sa'yo na yung kabayo. làn sóng yêu nước mạnh mẽ. Tại hội nghị, đại diện các Dito na gets. Niluto na niya doon. Ay, Jijay. Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Hindi, pampainit daw to. Alam mo ba yung Ano ano? siya lumamig kaya siguro may ganyan. No? lễ kỷ niệm lễ dương minh diễu hành triển lãm hội thảo khoa học Kadaldal naman no? Sila tumigil naman ng salita yung Announcement. Kadal naman siya. Scam Ayan pala ako. yan. Na-scam na tayo yan. Oo. No, sorry. Nasama talaga nila yung anak nila. Oh. Ginagamit talaga nila yung mga baby, no? Alam mo anong ginawa niya? Binabag niya sa yelo. Wala. Si Ayam. Wala. Ayun. Hindi ko lang yan tatat. Pinalamig sa yelo. no? Oo, binalamig nga yan sa Yan kung yelo. ano, kung gusto mag-yelo. Ah. Đại hội đại biểu Đảng bộ Yan, malamig. nhất nhiệm kỳ 2025-2030 sẽ diễn ra trong 2 ngày, là 12 và 13 tháng 10. Với sự tham dự của 453 đại biểu đại diện cho trên 209.000 đảng viên, 2.200 Di masusunog na to. Galing mo. Kainin mo na. Yan talagay mo lang dyan. đây là thông tin tại cuộc họp báo do Đảng ủy lãnh đạo tổ chức sáng nay. Phó Thủ tướng Thường trực Nguyễn Hòa Bình, Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy Sarap to sa suka eh. tin của phóng Ano viên nga? Hồng Thoa. Paano tayo? Đại hội có chủ đề xây dựng đảng bộ chính phủ trong Gì sạch vậy? vững mạnh, đoàn kết gương mẫu đi đầu trong khoa học công nghệ, đổi mới sáng Ano tạo, to? chuyển đổi số, tăng tốc đột phá, phát triển đất nước nhanh và bền vững trong Ano to? kỷ nguyên One. giàu mạnh văn minh, ổn định hạnh phúc. Paano na information? Chính phủ Nguyễn Hòa Bình nhấn mạnh một số dấu ấn trong nhiệm vụ 2020. Gulaya pa. Theo đó, chính phủ đã đổi mới mạnh mẽ về tư duy và Uy! đặc biệt Sunog. rõ nét ở Eh, pinaglalagay ni Cordapia eh. Alam nga kasi nung sabi ko mamaya na eh. tiêu xây dựng đất nước giàu mạnh, nhân dân ấm no hạnh phúc. Ang masunog. Chính phủ đã chuyển từ tư duy quản lý kinh tế sang thực sự sáng tạo, lấy người dân là ngành là trung tâm. Trong thu hút đầu tư nước ngoài, trên chỗ cân vốn, cân Yung yung ano, mushroom. cao chất lượng, giảm phí nhận, hướng tới tự chủ và phát triển bền vững. Về giáo dục, Masarap ang mushroom. lĩnh vực đổi mới từ chữa bệnh sang chăm sóc phòng bệnh, nâng cao thể trạng và chất lượng sống, từ truyền thụ sang Ang sarap ng pugita. Itong pork, sobra masarap to. Eh, nakaano pa ba? Pati pugita ang sarap. 200.000 tỷ, tương đương với 8% chi ngân sách nhà nước cho mặt phát sinh. Trong đó thì chi cho dân chính sách người có công khoảng 46.000 tỷ, chi dự cho báo Siguro pag malamig kasi talaga, mabilis lumamig kaya lalagyan nila dyan. rồi chúng ta biết thực vi xây dựng thị trường biên giới trong tháng 10 này và sẽ tập đoàn khởi công 100 thị trường của ta để cho đồng bào nâng cao hơn và bắt đầu bằng những cái nghèo. Đây là câu chuyện của tổ chức bữa ăn trưa rồi viết nhật ký trao đổi trình nói là những chủ trương phát động thực hiện hai thành phố Hà Nội khởi công dự án xây dựng cầu Trần Hưng Đạo bắc qua sông Hồng. Đây là một trong 8 công trình trọng điểm chào mừng 71 năm giải phóng thủ đô. Pinapakinggan nila na yan. No? Khởi công và phó thủ tướng chính phủ Mai Văn Chính, ông Nguyễn Mạnh Hưởng ban hành. Cầu Trần Hưng Đạo bắc qua sông Hồng có điểm đầu tại ngã năm Trần Hưng Đạo, Trần Thánh Tông, Lê Thánh Tông, thuộc phường Cửa Nam và Hai Bà Trưng. Điểm cuối kết nối với phố Nguyễn Sơn, thuộc phường Bắc Biên và Bồ Đề. Cầu có tổng chiều dài 1 km, trong đó đường dẫn thì hai bên đầu cầu dài khoảng 11 km. Chiều dài công trình là 870 m, rộng 43 m, đảm bảo 6 làn xe cơ giới, 2 làn xe đạp và 2 làn bộ hành. Puta, iba yung kinuha ata. 80 km/h. Tổng mức đầu tư của dự án này là gần 16.000 tỷ đồng. Thời gian thi công là 6 tháng. Ông Đặng Xuân Huấn,
Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư Xây dựng Công trình Ah, yun. Alam niya. Hà Nội cho biết, đối với công trình Ito ni Mata. về mặt công nghệ thì chúng tôi cũng đã nghiên cứu áp dụng các cái công nghệ tiên tiến nhất hiện nay. Abang yung dalawang Pinay. Hindi, no? Nag-take out lang sila. Pugita. Pagdating ng suka, ubus na. Totoo yung shrimp to. Siguro. Ayan na. Hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã khởi công dự án đường sắt đô thị số 2 Metro đoạn Đà Nẵng Lao Trần Cao với tổng mức đầu Thank tư you. 55.000 tỷ đồng. Kampon. Tuyến metro có chiều dài 11,5 km, gồm 1,94 km đi trên Đúng cao ạ. và 9 km đi ngầm với 10 nhà ga. Theo quy hoạch chung thủ đô Hà Nội đến năm 2045, tầm Sat nhìn ng kabayo. 2045, thành phố Hà Nội sẽ phát triển 15 tuyến Hindi siya shrimp. Pugi shrimp ka, ano? Ano? Meron siyang shrimp, kaso may ano. Parang tinapay na shrimp. Thông tin đáng chú ý đó là sau khi Boseo, công ty ngân hàng thị trường chứng khoán Việt Nam, Sarap yung suka nila. mạnh liên tiếp trong hai phiên lập đỉnh lịch sử và phiên phiên ngày hôm nay về đi đánh tăng Matamis. 64 điểm lên 1.716,47 điểm. Toàn thị trường ghi nhận giá trị giao dịch hơn 36.800 tỷ đồng. Matamis ng matabang. Chiều nay, Liên bộ Công Thương đã chỉnh điều chỉnh giá bán lẻ các mặt hàng xăng dầu. Theo đó, xăng E5 RON92 giảm 486 đồng một lít, sau điều chỉnh giá bán là 19.138 đồng một lít. Xăng RON95 giảm 480 đồng một lít, sau điều chỉnh giá bán 19.729 đồng một lít. Dầu diesel giảm 430 đồng một lít, sau điều chỉnh giá bán 18.604 đồng một lít. Các loại dầu hỏa giảm 571 đồng một lít, dầu ma rút giảm 562 đồng một kg. Chiều nay tại Hà Nội sẽ họp chính toàn quốc về sự kiện hoàn thiện văn hóa Việt Nam lần thứ 3 năm 2025 với hoạt động trung tạo. Papala naman. Ito kulang pa sa luto. Tinikman ko na eh. Okay na. Ano kayo dito? Ay, dito nga pala.